Chào quý vị và các bạn. Để chuẩn bị cho một kỳ nghỉ lễ quốc tế lao động ngày 1 tháng 5 thật trọn vẹn và đáng đồng tiền bát gạo, mình đã tổng hợp lại thực đơn 5 món ăn thịnh soạn nhất. Mỗi món đều được chăm chút từ khâu nguyên liệu đến bí quyết bất bại để bạn tự tin trổ tài. Đầu tiên, món sườn bẹ sốt BBQ, món ăn gì vua của những buổi tiệc, tượng trưng cho sự thịnh soạn và phần thưởng xứng đáng sau những ngày lao động miệt mài. Bạn cần 1 kg sườn bẹ, nguyên tảng, sốt BBQ, mật ong, hành tỏi băm, dầu hào. Tiêu. Bắt đầu bằng cách ướp sườn với hành tỏi, tiêu, dầu hào và sốt BBQ trong ít nhất 2 tiếng. Sau đó bọc kín giấy bạc, nướng 180 độ C trong 45 phút cho chín mềm từ bên trong. Đây là một mẹo dục tốc bất đạt. Phải nướng nhiệt thấp với giấy bạc trước để sườn mềm rót xương. Sau 45 phút, mở giấy bạc, phết hỗn hợp sốt BBQ mật ong, nướng ở 200 độ C khoảng 15 phút cho bề mặt vàng xém đẹp mắt. Nhớ chỉ phết mật ong ở 15 phút cuối để tránh bị cháy đắng. Cắt theo dẻ sườn, bày lên thớt gỗ cùng ngô nướng. Sườn đã mềm mọng. Mời cả nhà dùng tay thưởng thức cho đúng điệu BBQ nhé. Tiếp theo chúng ta hãy làm một lẩu hải sản Thái Lan. Vị chua cay nồng nàn giúp đánh thức vị giác, tạo không gian sum vầy và ấm cúng cho một buổi họp mặt gia đình. Bạn sẽ cần nghêu, mực, tôm, nấm các loại, rau muống, xương ống nấu nước dùng, riềng, sả, lá chanh, cốt lẩu Thái. Đầu tiên, ninh xương lấy nước dùng trong đảm bảo không còn bọt. Sau đó phi thơm riềng, sả, cà chua rồi đổ nước dùng vào, khuấy đều, thêm cốt lẩu Thái và lá chanh vò nát. Nêm nếm chua ngọt vừa ăn. Chỉ nhúng hải sản tươi sống và rau ngay khi bạn đã sẵn sàng để ăn. Một mẹo, hải sản nhanh chín, không để lâu trong nồi sẽ bị teo và dai. Đặt nồi lẩu giữa bàn, hải sản xếp vòng tròn trên đĩa. Nước lẩu đã sôi thơm phức, mời cả nhà cùng nhúng đồ tươi và nâng ly chúc mừng ngày lễ. Nếu muốn món ăn nhẹ nhàng hơn, chúng tôi có món bánh tráng cuốn thịt luộc, món ăn thanh đạm, giàu rau xanh, cực kỳ phù hợp để giải ngấy khi và tận hưởng sự thong thả của ngày nghỉ. Bạn sẽ cần 500 dê thịt ba chỉ hoặc chân giò, bánh tráng, bún, rau sống, dưa leo, dứa xanh, mắm nêm, thơm, dứa, băm, pha mắm nêm với đường, chanh, tỏi ớt băm và đặc biệt là dứa băm nhuyễn. Luộc thịt với hành tím và muối. Chín tới thì vớt ra ngâm nước đá rồi thái lát mỏng. Để có những cuốn thịt ngon, chọn thịt có tỷ lệ nạc mỡ 7:3 để miếng cuốn mướt, không bị khô. Bây giờ, pha nước chấm, trộn mắm nêm với đường, chanh, tỏi ớt băm và đặc biệt là dứa băm nhuyễn. Bí quyết mắm nêm ngon là ở phần dứa băm, giúp khử mùi nồng và tạo độ ngọt thanh. Bày lên mẹt tre lót lá chuối cho đẹp mắt. Mời mọi người tự cuốn cho mình những chiếc cuốn thật đầy đặn, chấm đẫm mắm nêm và thong thả trò chuyện nhé. Bây giờ là món trung tâm của chúng tôi, gà nướng mật ong. Món gà vàng ống tượng trưng cho sự sung túc và no đủ, là tâm điểm của mọi mâm cỗ. Bạn sẽ cần một con gà ta, mật ong, ngũ vị hương, dầu hào, tỏi băm. Bước đầu tiên, thấm thật khô da gà. Ướp gia vị, trừ mật ong, trong 1 tiếng. Nướng gà ở 170 độ C. Cứ 15 phút lấy ra phết một lớp mật ong mỏng pha dầu ăn. Mất khoảng 45 đến 60 phút để nướng cho đến khi gà chín vàng đều. Một mẹo chuyên nghiệp để giữ cho thịt bên trong ngon ngọt. Đặt một khay nước nhỏ vào lò trong khi nướng. Thưởng thức, để nguyên con trên đĩa lớn lót sôi chiên phồng. Gà nướng vàng rụm, da giòn thịt ngọt đã lên bàn. Mời cả nhà cùng thưởng thức thành quả thôi nào. Cuối cùng chúng ta hãy làm một món sườn rang muối kiểu Hồng Kông. Món nhắm đỉnh cao với lớp vỏ giòn tan, đậm đà, cực kỳ bắt mồi khi dùng kèm đồ uống lạnh. Bạn sẽ cần 500 dê sườn non, bột năng, trứng gà, tỏi phi, muối tiêu, ớt. Đầu tiên, sườn lăn qua lòng đỏ trứng rồi phủ bột năng. Bí quyết là chiên 2 lần để đạt độ giòn tan lâu nhất. Chiên ngập dầu đến khi vàng giòn. Sau đó một lần nữa cho đến khi chúng có màu vàng nâu và siêu giòn. Phi thơm tỏi, ớt. Tắt bếp hoặc hạ lửa nhỏ nhất, cho sườn và hỗn hợp muối tiêu vào xóc thật nhanh tay. Khi xóc muối phải nhanh tay để gia vị bám đều mà tỏi phi không bị cháy khét. Bày ra đĩa sứ trắng, điểm xuyết vài lát ớt đỏ. Sườn rang muối giòn rụm, đậm đà đây rồi. Mời anh em cùng khai tiệc và nhâm nhi món quà này. Tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị khán giả đã đồng hành đến giây phút này. Kính chúc tất cả mọi người luôn có thật nhiều niềm vui và những bữa cơm gia đình thật hạnh phúc. Đừng quên đón xem những công thức mới nhất sắp tới nhé. Cảm ơn bạn đã xem.